Hello. Không biết là mọi người ở dưới mọi người có nghe rõ mình nói không ạ? Dạ có. Rồi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Lời đầu tiên thì mình xin được giới thiệu đôi chút về mình. Thì mình tên là Quỳnh Mai. Mình sinh ra và lớn lên tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Hiện tại thì mình chuẩn bị lên là sinh viên năm cuối tại trường Đại học Fulbright Việt Nam. Đầu tiên thì xin gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người ngày hôm nay ở đây đã dành thời gian đến để có thể lắng nghe cái phần chia sẻ của mình, cũng như là tất cả các bạn, các anh chị diễn giả ngày hôm nay có mặt tại đây. Và để bắt đầu cho cái bài trình bày của mình, cái bài nói của mình á, thì mình muốn bắt đầu nó với một cái câu hỏi rằng là không biết đã bao giờ mà bạn đứng trước một cái cơ hội, thay vì bạn cảm thấy rằng là mình vô cùng hào hứng để đón nhận cái cơ hội đấy, thì bạn chỉ muốn nói rằng là bản thân mình thực sự muốn từ chối cái cơ hội đó chưa? Bản thân mình đã từng như vậy, và thực ra thì mình mới như vậy ngay trước cái bài nói ngày hôm nay thôi. Khi mà nhận cái lời mời trở thành diễn giả của TEDx thì mình đã suy nghĩ rất là nhiều, đã suy nghĩ đến câu chuyện là mình có nên từ chối hay không. Mình đặt ra rất nhiều câu hỏi cho bản thân rằng là liệu mình là ai, mình có đủ đặc biệt, mình có xứng đáng để đứng đây để kể cái câu chuyện về bản thân của mình cho tất cả mọi người không, hay rằng là liệu rằng có còn ai còn nhớ tới mình hay không, khi mà mình đã rất là lâu rồi không còn có cơ hội để làm việc cùng với các bạn học sinh cấp 3 nữa. Các bạn thấy đấy, thì ngày hôm nay mình vẫn đang đứng ở đây với vai trò là diễn giả của TEDx. Và mình nghĩ rằng không phải là mình sẵn sàng hay là mình tự tin hay là mình có một cái thành tích nào mình muốn khoe với mọi người nhiều hơn, mà cơ bản thì mình cho phép bản thân và mình muốn rằng là mình có thể bắt đầu cùng với cái hành trình này, cùng với TEDx, để xem là với cái vai trò này thì mình sẽ là ai trên cái hành trình này. Và có một cái câu hỏi rằng khi mà mình suy nghĩ về cái chủ đề của bài nói, thì có một cái câu hỏi rằng là mình cứ luôn đặt ra rằng là không biết rằng là khi mà các bạn cảm thấy lo lắng, hồi hộp, lo sợ cho một điều gì đó, thì đã bao giờ mà mọi người cảm thấy rằng các bạn đã mong muốn, các bạn chần chừ hoặc là các bạn từ chối biến một cái điều gì đó trở thành lần đầu tiên của bạn chưa? Không biết là mọi người có thấy một cái hình ảnh nào của bản thân trong cái câu hỏi này, thì mọi người có thể giơ tay cho mình biết được không? Cảm ơn mọi người. Mình cũng có một cái sự đồng cảm như vậy. Mình đã từng rất lo lắng, mình đã từng cảm thấy rất là sợ mình làm sai, mình thất bại và mình sẽ gây ảnh hưởng tới bản thân, tới hoặc là tới tất cả mọi người xung quanh khi mà đồng hành cùng mình. Nhưng rồi thì mỗi khi mà mình có một cái cảm giác như vậy á, thì mình lại mong muốn rằng là sẽ có một ai đó bước lên phía trước và làm trước điều đấy, khởi xướng điều đấy, bắt đầu điều đấy, và từ từ thì mình sẽ quan sát họ, làm theo, học theo họ, để mình sẽ giảm thiểu tối đa cái sự sai sót của mình. Tuy nhiên thì cũng có những cái lúc mà mình nhận ra rằng là mình tự hỏi rằng là liệu rằng ai sẽ là người đứng ra làm điều này, và mình nhận ra rằng là không ai cả. Và cái khoảng thời gian lần đầu cho mình một cái cảm giác này, đó chính là cái khoảng thời gian mà mình học vào cuối năm lớp 10. Khi đó thì mình đang là một thành viên nhỏ tuổi nhất của câu lạc bộ cộng đồng của trường Nguyễn Du. Thì cho mọi người biết thêm về cái câu lạc bộ này, thì nó cũng là một trong những cái câu lạc bộ đầu tiên của trường, cũng là một trong những cái hoạt động ngoại khóa, hoạt động cộng đồng do học sinh điều hành lần đầu tiên ở thành phố mình. Vì thế cho nên là khi mà mình ở lớp 10 á, mình tham gia ngay vào cái hoạt động, cái cộng đồng mà nó đã có sẵn như vậy, được tham gia rất là nhiều những cái chuyến đi, rất là nhiều những cái trải nghiệm, thì mình thực sự đã rất là enjoy, rất là gọi là vui, rất là tận hưởng tất cả những cái trải nghiệm đó. Cho đến một cái khoảng thời điểm thì câu lạc bộ gặp khó khăn, và nó khó khăn nhiều đến cái mức mà bản thân mình hay là tất cả mọi người trong câu lạc bộ đều đã đi đến một quyết định rằng là sẽ tạm ngưng để có thể chờ được một cái hướng đi tiếp theo. Và thực ra nói là tạm ngưng để chờ một cái hướng đi tiếp theo á, nó không đơn giản là chờ, mà đó là tất cả mọi người đều đang đợi một ai đó
bạn bước lên, bạn đủ dũng cảm, bạn đủ cái mức độ tự tin để bạn có thể giải quyết tất cả những cái vấn đề, để có thể kêu gọi mọi người rằng là hãy đứng ra đồng hành cùng tôi và tiếp tục cái hành trình này đi. Và mình cũng là một trong những cái người đã đứng chờ đợi rất lâu, và cho đến một cái thời điểm mà bản thân mình cảm thấy rằng là nếu như mà còn đợi chờ nữa thì liệu rằng cái câu lạc bộ này, cái cơ hội này nó có sẽ biến mất hay không. Và ngày hôm nay khi mà ở đây thì bản thân mình vô cùng tự hào, vô cùng hãnh diện khi có thể nói rằng bản thân trong thời điểm đó mình đã là một trong những người tiên phong dám bước ra để có thể giải quyết, để có thể tiếp tục cái hành trình cùng với câu lạc bộ cộng đồng. Và đôi khi trong cái khoảng thời gian đấy, cái khoảng khắc đấy thì mình cũng nhận ra rằng là đôi khi cái vai trò của một người tiên phong á, nó không phải là một cái vai trò mà bạn có thể bạn phải chờ ai đó đến trao cho mình cái cơ hội đấy, mà đôi khi nó chỉ đơn giản là một sự lựa chọn mà bạn có thể đến và lựa chọn nó, làm nó. Và ngày hôm nay thì mình cũng muốn nói rằng là cái việc mà mình tiên phong, mình đi đầu trong cái việc là có thể trở thành một người lãnh đạo, một leader thì nó không phải là một cái, lúc nào cũng là một cái kỹ năng mà mình được dạy, được học, mà đôi khi cái hành trình đó là một cái hành trình rất người, một cái hành trình mà mình tin rằng là mình cho bản thân một cái cơ hội được bước đầu tiên, để từ đó thì có thể mở thêm nhiều cái bước đi phía sau cho rất nhiều người khác. Và từ đó thì cái hành trình tiên phong dấn thân trở thành một leader của mình, nó đã bắt đầu với một cái xuất phát điểm rằng là mình không có một ai dạy mình cách để trở thành một leader là như thế nào. Không có một lớp học nào tên rằng là cách để trở thành một người tiên phong, cũng không có một cái hình mẫu nào đủ thân cận để cho mình biết rằng là mình có thể neo noi theo họ như thế nào, mình có thể hỏi han và xin cái lời khuyên của họ ra sao. Cũng không có một ai nói rằng là em có thể làm mà em tin em đi. Và bắt đầu với những cái điều mà mình nghĩ rằng là nó không có một cái người hướng dẫn, không có một cái sự đi trước nào hết, và mình hoàn toàn là người tự chủ trên cái hành trình này. Thì mình nhận ra rằng là đôi khi cái việc mà mình không biết quá nhiều nó cũng là một cái lợi thế, bởi vì mình sẽ không bị giới hạn bản thân bởi một cái quy chuẩn, một cái khuôn khổ nào đó mà trước đây người khác đã đặt ra cho mình. Và cứ như thế mình bắt đầu cái hành trình mà tiếp tục cùng với câu lạc bộ xây dựng cái câu lạc bộ cho tới thời điểm bây giờ, với tất cả một cái tinh thần vô cùng nghiêm túc, dẫu cho việc là mình đã vô cùng tự ti, vô cùng nghĩ rằng là có thể mình sẽ thất bại trong một cái giai đoạn nào đó bởi vì mình thiếu kỹ năng, mình thiếu kinh nghiệm. Nhưng mà mình cũng suy nghĩ đến cái câu hỏi rằng là một cái câu hỏi rất là đơn giản là nếu như mà không ai đứng ra thì tại sao đó không phải là mình. Và mình đã bắt đầu từ những cái điều đơn giản nhất như thế. Có thời điểm đó thì cũng có rất nhiều người hỏi rằng là tại sao mình có đủ can đảm, đủ cái gọi là trách nhiệm để có thể dám làm điều này. Thì bản thân mình không thực sự biết rõ đó là tại sao, nhưng mà mình nghĩ rằng là mình chỉ đơn giản nghĩ rằng là mình là một người đã có những cái trải nghiệm đó, mình có những cái cơ hội đó, và đó là cái khoảng thời gian mà mình sẽ có thể trao lại nó cho rất nhiều người sau này, và có thể biến nó không phải là cái cơ hội duy nhất của mình, mà mình còn có thể nhân rộng cái cơ hội đấy cho chính bản thân mình và cho những người xung quanh. Và đó là một cái hành trình mà mình đã bắt đầu cho phép bản thân được tự thử, tự sai và tự điều chỉnh trên cái hành trình trở thành một leader của mình. Và mình cũng tin rằng là cái hành trình tự thử, tự sai và tự điều chỉnh đó cũng là một cái hành trình mà mình tự học, tự làm, tự trao vai trò cho chính mình. Và trên cái hành trình đó thì cũng rất nhiều lần mình đặt ra rất là nhiều những cái thách thức cho bản thân. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái thách thức lớn nhất đó chính là việc là làm sao để mình đối diện với những cái câu hỏi mà mình đặt ra
tự vấn bản thân mình liệu rằng là mình có đủ xứng đáng để trở thành một leader hay không, liệu rằng bản thân mình khi mà mình cứ tự sửa tự sai trong khi bản thân là một người dẫn dắt thì mình có xứng đáng để được công nhận là một leader hay không. Và cái câu chuyện đó nó đã xoay lại trong đầu của mình rất là nhiều, cho đến một khoảng thời điểm thì cho đến một cái khoảng đó là một cái dự án đầu tiên sau khi mà mình rebirth, mình thành lập lại câu lạc bộ. Thì đó là một cái dự án gây quỹ. Nói là gây quỹ thôi nhưng mà thực ra là mình cũng chỉ bán một vài gói bánh, gói xôi để có một cái đồng vốn nào đó đầu tiên. Tại vì trong cái thời điểm mà mình quyết định là mình sẽ đi tiếp cùng với câu lạc bộ thì hoàn toàn là đã không có cái đồng vốn nào nữa rồi. Thì trong cái khoảng thời gian đó mình đã tự bỏ tiền túi, kêu gọi một số bạn hãy cùng mình đồng hành cùng với mình để bỏ tiền túi ra để có thể gọi là có một cái vốn nhất định để có thể thực hiện cái dự án đấy. Thì trong cái thời điểm đó mình cũng không hoàn toàn tin vào bản thân, không hoàn toàn tin vào những cái kế hoạch, cái định hướng của bản thân và những cái người đồng đội xung quanh có thể làm cùng mình. Mình đặt ra một cái con số gây quỹ, một cái số tiền mục tiêu là 500.000. Nó là một con số rất nhỏ nhưng mà trong thời điểm đấy mình chỉ mong rằng là ôi nó đừng có lỗ là được ấy, nó đừng có mất cả lời lẫn lỗ là được. Và cuối cùng cái kết quả mà mình đã thu lại được đó là mình lời được 2,5 triệu. Nó là một con số không nhiều nhưng mà nó đã gấp 5 lần cái con số mà mình đặt ra ngay từ ban đầu. Và cũng nhờ cái con số đấy thì nó cũng thể hiện rất nhiều cái sự quằn quại của mình trong quá trình mà mình làm cái dự án đầu tiên đó. Các bạn có biết là thậm chí là cái khoảng thời gian đó mình không có kinh nghiệm, mình cũng không có ai hướng dẫn đến cái mức mà mình còn không biết cách để xuất những cái thông tin từ Google Form đi qua Google Sheet hay là Excel để có thể tổng hợp từng cái thông tin đó. Mình thực sự đã ngồi đếm tay từng hàng trăm những cái đơn đấy và những người đồng đội của mình cũng rất là stress trong cái việc là làm sao để chọn lọc, làm sao để có thể không bị sót những cái đơn nào. Và đó là một trong những cái sự mà khởi đầu mà rất là gian nan của mình. Nhưng mà như mọi người đã thấy thì kết quả là mình gây quỹ được 2,5 triệu, nó gấp 5 lần cái con số mình đặt ra ban đầu. Và cũng chính nhờ cái con số 2,5 triệu đấy, nó không nhiều nhưng mà nó đã gọi là đặt ra một cái niềm tin cho mình rằng là chỉ cần mình muốn bắt đầu, mình cho phép bản thân mình bắt đầu. Và với tất cả cái sự tử tế, với tất cả cái niềm tin và cái động lực nội tại đến từ bên trong mình, cái bản năng của bản thân thì mình sẽ làm được. Và đó chính là cái khoảng thời gian mà cái khoảnh khắc nó đã thay đổi cái niềm tin trong mình. Và từ đó thì mình cũng đỡ sợ sai hơn, mình biết là mình cần phải tiếp tục như thế nào, mình cần phải tham gia vào những cái hoạt động như thế nào để mình có thể học hỏi rồi đúc rút ra những cái kinh nghiệm, bài học cho bản thân để từ đó có thể đi tiếp, đồng hành tiếp cùng với các bạn. Và mọi người thấy đó, ban đầu là một cái hành động nó xuất phát từ cái động lực nội tại bên trong của mình, nhưng mà về sau nó là một cái nó đã trở thành một cái động lực, là một cái tâm huyết của rất nhiều người. Khi mà các bạn làm cùng mình nhận ra rằng là có những khoảng thời gian các bạn có thể hy sinh cái tâm huyết của mình, hy sinh cái thời gian học của mình để dành ra để gọi là có thể cùng với nhau thảo luận để giải quyết một cái vấn đề nào đó, lên kế hoạch cho một cái chương trình nào đó. Các bạn có thể hy sinh cái công sức của mình, thay vì các bạn có thể dành cái công sức đó để các bạn làm những cái công việc cá nhân thì các bạn lại tập trung vào cái công việc cộng đồng. Thì từ đó mình nhận ra rằng là mình đã khai phá thêm một cái vai trò mới của bản thân. Đó là từ cái vai trò của một người đi trước thì nó đã đi đến một cái vai trò của một người dẫn đường. Và trong chính những cái khoảng khắc đấy thì mình nhận ra rằng là cái giá trị lớn nhất của một người tiên phong, của việc tiên phong, nó không phải là việc là bạn đã đi tới đâu, bạn đi giỏi tới đâu, bạn đi xa tới đâu, mà nó chỉ đơn giản đó là việc mà bạn sẽ không để bản thân mình là một người đi một mình trên cái hành trình này. Và chính trong những cái khoảng thời gian đó thì mình cũng
mang chính cái tinh thần này đến bất kỳ nơi đâu mà mình đã đặt chân đến, từ bất kỳ một cái tổ chức thanh niên nào. Và mình tin rằng đó là một cái cơ hội mà mình có thể học hỏi, một cái cơ hội mà mình có thể tự trao quyền cho chính mình để có thể bắt đầu một điều gì đó. Và trước hết là tiên phong cho bản thân mình, và sau đó là tiên phong cho những người xung quanh cộng đồng của mình. Vậy thì ngày hôm nay khi mà các bạn ngồi tại đây ngồi để theo dõi những cái bài trình bày của mình cũng như là các diễn giả, các bạn có thể là học sinh cấp 3 hay là người đã đi làm, người lớn, thì mình cũng tin rằng là cái việc mà các bạn bắt đầu một điều gì đó nó không có nhất thiết phải là một cái vai trò mà cần ai đó đến để trao cho mình cái cơ hội đấy, mà đó là một cái sự lựa chọn mà mình tin rằng là các bạn có thể nắm lấy, các bạn có thể làm nó, dù là nó nhỏ nhất, dù là các bạn còn rất nhiều sự lo lắng, các bạn chưa có hoàn chỉnh, các bạn chưa có thực sự quá là chuyên môn trong một cái vấn đề nào đấy, nhưng mà chỉ cần các bạn cho phép bản thân mình đi cùng với một cái tinh thần tiên phong, thì mình tin rằng là đó là một cái cơ hội cho chính mình. Tiên phong trước hết phải là cho chính mình, và tiên phong sau đấy thì hãy là cho cộng đồng xung quanh mình. Và xin cảm ơn mọi người đã lắng nghe cái phần chia sẻ của mình. Có thể là đôi chút vấp váp, bởi vì đây cũng là lần đầu tiên mình đứng trên sân khấu, và cũng là một lần đầu tiên để kể một cái câu chuyện như thế này đến cho rất nhiều người xa lạ ở đây. Thì mình cũng mong là mọi người sẽ có một cái sự thông cảm và có thể nhận được một vài những cái thông điệp nào đó thông qua bài nói của mình. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.